chênh bị đi mày nữa làm mày nữa xin ta mày nữa xin ta mày nữa chênh bị mày nữa cho mọi đi mày nữa hay làm bàn làm mà qua trong coi nè qua trong coi chứ mua chi sự bạn mày nữa xin mày nữa mày này nó đi mày này ta ở đây nó xí gì tao đã chỗ đúng không mày nó khói mày đã cho làm không ok ok ta là tiết tranh bị ở có gì ok tranh PC cho mọi em mày nữa đi mày nữa ba mà chi sự mình nhé ok tao bốn họ đại niên đi animation ok vô lấy